Tiết mục tiếng thơ xin trân trọng kính mời các quý vị cùng lắng nghe thi phẩm của tác giả Lê Văn Dĩnh, bài thơ Lời Ru Đất Nước qua giọng ngâm của nghệ sĩ Minh Khương. Ru con mẹ Việt Nam, tiếng ru 4.000 đời. Ru con lời nước non, cất lên từ đất trời. Ru con mẹ Việt Nam, âm vang từ cuộc đời. Mẹ Âu Cơ cùng 50 con đi khai non mở địa. Lạc Long Quân cùng 50 con ra biển cả hơi xa. Để đất nước mãi tiến xa, trên đường đi của thế gian, biết bao tự hào Việt Nam ta. Biển sông xanh, đảo xanh xanh, cho ta bao hy vọng. Rừng mênh mông, núi thăm thăm, cho ta bao hy vọng. Dù con lời nước non, cất lên từ khói lửa mà ông cha lên trước, vang từ bước quân hành. Lửa chiến tranh từ sau trước từng bùng cháy trời non nước. Non sông vẫn rạng rỡ, chúng ta bước quân hành. Trên đường hành quân xa, để mẹ lại ru con trong câu khải hoàn ca. Ru con lời non nước, người mẹ Việt Nam ta vượt qua bao bão tố phong ba, mà lời ru vẫn ngọt ngào như câu dân ca. Ru con mẹ, ru con lời ru như biển cả, tiếp cho con hy vọng, cất đôi cánh bay xa. Vượt chấp lửa mưa xa, tương lai luôn rạng rỡ, dân tộc luôn tiến xa, đẹp như những vần thơ. Dù con mẹ, dù con
tiếng ru từ đất trời. À,